bua của đùm bánh xe nè, lâu ngày nó bị khuyết à, khuyết sọc với giờ mình thay bố mới nó dễ bị phá luôn nha, nhưng mà thắng nó không có hiệu quả. Giờ cái này mình cái này nó hơi hơi xước rồi, giờ mình vớt cho nó láng mặt lại mình thay bố mới thì thắng nó ok hơn nha. Đấy, liền luôn.